Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và làm bài tập bài 21 giải bài toán bằng cách lập phương trình. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ ta đi vào bài. Bài 6.28. Một mảnh đất hình chữ nhật có diện tích 360 m². Nếu tăng chiều rộng 3 m và giảm chiều dài 4 m thì diện tích mảnh đất đó không đổi. Tìm các kích thước của mảnh đất đó. Ta đi vào giải bài toán này như sau. Mảnh đất hình chữ nhật thì kích thước của nó là chiều dài và chiều rộng. Ta gọi chiều rộng của mảnh đất hình chữ nhật là x. Đơn vị là mét. Điều kiện là x lớn hơn 0. Vì diện tích của mảnh đất hình chữ nhật là 360 m², cho nên chiều dài của mảnh đất đó là diện tích chia cho chiều rộng, tức là bằng 360 trên x, đơn vị là mét. Theo điều kiện của đề bài, nếu tăng chiều rộng 3 m, giảm chiều dài 4 m thì diện tích mảnh đất không đổi. Cho nên, nếu tăng chiều rộng 3 m thì chiều rộng mới là, ta lấy x cộng với 3, đơn vị là mét. Nếu ta giảm chiều dài đi 4 m thì chiều dài mới là 360 trên x trừ đi 4, đơn vị là mét. Do đề bài cho biết là diện tích mảnh đất đó không đổi, nên ta có phương trình. Diện tích mới là x cộng 3 thừa số với 360 trên x trừ 4 thì bằng diện tích cũ là 360 m². Như vậy phương trình là x cộng 3 thừa số với 360 trên x trừ đi 4 thì bằng 360. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện giải cái phương trình này. Ta thực hiện nhân hai đa thức x cộng 3 với 360 trên x trừ 4 thì bằng x nhân 360 trên x cộng với 3 nhân 360 trên x trừ 4x trừ 4 nhân với 3 thì kết quả bằng 360. Ở số hạng thứ nhất ta thực hiện rút gọn x với x còn lại 360. 3 nhân 360 trên x thì bằng 1080 trên x trừ đi 4x trừ đi 12 thì bằng 360. Ta thấy cả hai vế cùng có 360, như vậy thực hiện chuyển vế và rút gọn thì ta được là trừ 4x cộng với 1080 trên x trừ đi 12 thì bằng 0. Lúc này phương trình có chứa ẩn ở mẫu cho nên chúng ta thực hiện quy đồng và khử mẫu cả hai vế thì ta được trừ 4x bình trừ 12x cộng 1080 thì bằng 0. Vì hệ số của x bình là trừ 4 cho nên chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho trừ 4 thì ta được phương trình là x bình cộng 3x trừ đi 270 thì bằng 0. Chúng ta thực hiện giải phương trình bậc 2 này. Có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng 3 và hệ số C bằng âm 270. Ta thực hiện tính delta. Công thức là delta bằng B bình trừ 4AC và bây giờ ta thay số thì bằng 3 bình trừ 4 nhân với 1 nhân với âm 270. Như vậy kết quả bằng 1089 thì nó lớn hơn 0. Ta tính căn bậc 2 của delta bằng căn bậc 2 của 1089. Căn bậc 2 của 1089 thì bằng 33. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Nghiệm x1 theo công thức thì bằng trừ b cộng căn delta trên 2a. Thay số vào thì bằng trừ 3 cộng với căn delta mình tính được là 33 trên 2a chính là 2 nhân với 1. Chúng ta thực hiện phép tính thì lấy 33 trừ 3 còn 30 chia cho mẫu là 2 thì kết quả bằng 15. x1 bằng 15 thì thỏa điều kiện x lớn hơn 0 cho nên chúng ta chọn. Tiếp tục ta tính x2 theo công thức thì bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Ta thay số vào thì bằng trừ 3 trừ 33 trên 2 nhân 1. Trừ 3 trừ 33 là trừ 36, chia cho 2 thì còn trừ 18.
nó không thỏa điều kiện x lớn hơn 0 cho nên bị loại. Đến đây ta có thể trả lời. Vì đề bài hỏi tìm các kích thước của mảnh đất đó, như vậy chúng ta trả lời là chiều rộng của mảnh đất là 15 m. Còn chiều dài của mảnh đất hình chữ nhật đó thì theo đề bài chúng ta đã làm là 360 trên x. Như vậy lúc này chúng ta sẽ lấy 360 chia cho x bằng 15. Kết quả là bằng 24 m. Đề bài hỏi chúng ta là tìm các kích thước của mảnh đất đó. Sau đó chúng ta trả lời. Vậy các kích thước của mảnh đất đó là chiều rộng là 15 m và chiều dài là 24 m. Hoặc có thể nói vắn tắt là các kích thước của mảnh đất là 15 m và 24 m. Ta sang bài 6.29. Sau 2 năm, số dân của một thành phố tăng từ 1.200.000 người lên 1.452.000 người. Hỏi trung bình mỗi năm dân số của thành phố đó tăng bao nhiêu %? Chúng ta sẽ thực hiện giải bài toán này bằng hai cách. Ta đi vào cách 1. Ta gọi x là tốc độ tăng dân số trung bình của thành phố. Thì điều kiện là x lớn hơn 0. Thì sau 1 năm số dân của thành phố là ban đầu là 1.200.000 người. Nó tăng thêm x%. Như vậy ta lấy 1.200.000 nhân với 1 cộng với x. Đơn vị là người. Năm sau thì nó tiếp tục tăng thêm x% của năm trước. Do đó sau 2 năm dân số của thành phố sẽ là, năm trước thì nó tăng là 1 cộng x nhân với 1.200.000. Thì năm thứ hai nó sẽ tăng là 1.200.000 nhân với 1 cộng x. Rồi nó tăng thêm 1 cộng x nữa. Như vậy chúng ta nhân thêm 1 cộng x. Thì bằng 1.200.000 nhân với 1 cộng x tất cả bình phương. Đơn vị là người. Sau 2 năm thì số dân sẽ là 1.452.000 người. Nên ta có phương trình 1.200.000 nhân với 1 cộng x tất cả bình phương thì bằng 1.452.000 người. Chúng ta thực hiện giải cái phương trình này. Thì ta có 1 cộng x tất cả bình. Bằng tích của nó là 1.452.000 chia cho thừa số 1.200.000 thì kết quả bằng 1,21. Ta thực hiện giải phương trình 1 cộng x tất cả bình bằng 1,21 thì chia hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là 1 cộng x bằng căn bậc 2 của 1,21. Tức nó bằng 1,1. Từ đây ta suy ra x bằng 1,1 trừ đi 1. Vậy x bằng 0,1. X bằng 0,1 thì thỏa điều kiện x lớn 0 cho nên ta chọn. Ta sang trường hợp thứ hai là 1 cộng x thì bằng đối của căn bậc 2 của 1,21, tức là bằng trừ 1,1. Từ đó x bằng trừ 1,1 và chuyển vế 1 sang thành trừ 1 nữa. Thì ta được kết quả bằng x bằng trừ 2,1 thì nó không thỏa điều kiện x lớn 0 cho nên ta loại. Do đó chúng ta trả lời bài toán như sau. Vậy trung bình mỗi năm dân số thành phố đó tăng 0,1, đổi ra số phần trăm tức là bằng 10%. Chúng ta có thể sử dụng cách 2 như sau. Ta gọi hệ số dân của thành phố tăng sau mỗi năm là k, điều kiện là k lớn hơn 0. Vậy hệ số dân tăng sau 2 năm là k nhân k bằng k bình phương. Do đó ta có phương trình là k bình phương bằng cái tỷ số là 1.452.000 chia cho 1.200.000. Ta thực hiện phép chia thì kết quả được 1,21. Cái phương trình k bình bằng 1,21 thì từ đây chúng ta sẽ tính được hai giá trị của k. K1 sẽ bằng căn bậc 2 của 1,21. Vậy bằng 1,1. Giá trị này thỏa điều kiện lớn hơn 0 cho nên ta chọn. Còn cái giá trị K2 bằng số đối của căn bậc 2 của 1,21, nó bằng trừ 1,1, ta loại.
K bằng 1,1 chính là bằng 1 cộng với 0,1 thì chính là 1 cộng với 10%. Vậy trung bình mỗi năm dân số của thành phố đó tăng là 10%. Ta sang bài 6.30. Một thanh sô-cô-la có dạng hình hộp chữ nhật với chiều dài 12 cm, chiều rộng 7 cm và độ dày là 3 cm. Do giá nguyên liệu cacao tăng nhưng vẫn muốn giữ nguyên giá bán nên nhà sản xuất quyết định giảm 10% thể tích của mỗi thanh sô-cô-la. Để thực hiện việc này, nhà sản xuất dự định làm thanh sô-cô-la mới có cùng độ dày là 3 cm như thanh cũ, nhưng chiều dài và chiều rộng sẽ giảm đi cùng một số cm. Hỏi kích thước của thanh sô-cô-la mới là bao nhiêu? Như vậy ở đây chúng ta chú ý là bài toán cho giảm chiều dài và chiều rộng đi cùng một số cm. Ta đi vào giải bài toán này như sau. Vì đề bài cho biết là chiều dài và chiều rộng sẽ giảm đi cùng một số cm, do đó chúng ta đặt ẩn như sau. Ta sẽ gọi kích thước bị giảm đi là x cm. Điều kiện để giảm được thì x phải lớn hơn 0 và nhỏ hơn 7 bởi vì chiều rộng ngắn nhất là 7. Khi đó thì chiều dài thanh sô-cô-la mới là 12 trừ x cm. Và tương tự như vậy, chúng ta sẽ tính chiều rộng của thanh sô-cô-la mới. Sẽ lấy chiều rộng cũ là 7 trừ đi x, đơn vị là cm. Còn chiều cao thì vẫn giữ nguyên là 3 cm, tức là độ dày của cái thanh sô-cô-la. Thanh sô-cô-la có dạng hình hộp chữ nhật cho nên là thể tích của nó bằng tích 3 kích thước. Do đó thể tích thanh sô-cô-la mới là chiều dài là 12 trừ x nhân chiều rộng là 7 trừ x và nhân với chiều dày là 3. Đơn vị là cm khối. Do thanh sô-cô-la mới có thể tích giảm 10% nên ta sẽ có phương trình như sau. Thể tích mới là 12 trừ x thừa số với 7 trừ x và nhân với 3 thì nó sẽ bằng thể tích cũ rồi trừ đi 10%, tức là bằng 12 nhân 7 nhân 3 nhân với 100% mà trừ đi 10%. Tức là nó chỉ bằng 90% của thể tích cái miếng sô-cô-la ban đầu. Như vậy lúc này chúng ta thực hiện giải phương trình. Ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình cho 3 thì ta được là 12 trừ x nhân với 7 trừ x thì sẽ bằng 12 nhân với 7, còn 100% trừ 10% là 90%, tức là 0,9. Lúc này ta thực hiện nhân 2 thừa số ở vế trái và thực hiện nhân vế phải thì ta sẽ được 12 nhân 7 là 84, trừ đi 7x rồi trừ tiếp 12x cộng x bình bằng, ta thực hiện nhân 12 với 7 và với 0,9 thì được kết quả là 75,6. Chúng ta chuyển vế và biến phương trình đã cho về phương trình bậc 2 thì ta được là x bình trừ 7x trừ 12x chính là trừ 19x. Còn cộng với 84 và chuyển vế 75,6 sang thì thành trừ 75,6. Như vậy kết quả còn lại là 8,4. Do đó chúng ta cộng với 8,4 thì bằng 0. Ta đi giải phương trình bậc 2 là x bình trừ 19x cộng 8,4 bằng 0. Có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 19 và hệ số C bằng 8,4. Vì B là hệ số lẻ cho nên lúc này chúng ta tính delta. Công thức bằng B bình trừ 4AC và thay số thì bằng trừ 19 tất cả bình trừ đi 4 nhân với 1 nhân 8,4. Ta thực hiện phép tính thì trừ 19 bình bằng 361, còn trừ 4 nhân với 8,4 thì bằng trừ 33,6. Thực hiện phép trừ thì kết quả bằng 327,4. Lúc này delta lớn hơn 0. Vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 theo công thức bằng trừ b cộng căn delta trên 2a. Ta thay số. Trừ b là trừ của trừ 19, vậy nó bằng 19.
cộng căn delta là căn của 327,4 chia cho 2A, tức là chia cho 2 nhân 1. Ta thực hiện phép tính bằng cách sử dụng máy tính cầm tay thì ta được kết quả làm tròn đến hàng phần trăm thì nó xấp xỉ bằng 18,55. Tiếp tục ta tính x2 thì theo công thức nó bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Thay số nó bằng 19 trừ đi căn bậc 2 của 327,4 chia cho 2. Sử dụng máy tính cầm tay thực hiện phép tính thì kết quả nó xấp xỉ bằng 0,46. x1 bằng xấp xỉ bằng 18,55 thì nó không thỏa điều kiện chúng ta đặt ra là lớn hơn 0 và nhỏ hơn 7 cho nên bị loại. Còn cái nghiệm x2 bằng xấp xỉ bằng 0,46 thì nó thỏa điều kiện lớn hơn 0 nhỏ hơn 7 cho nên ta chọn. Thì vừa rồi chúng ta tính được x là giá trị kích thước bị giảm đi. Nên kích thước của thanh sô-cô-la mới là do cái phần bị giảm đi là số gần đúng. Do đó lúc này các cái kích thước nó chỉ dài khoảng, rộng khoảng. Tức là chiều dài khoảng là 12 trừ x thì xấp xỉ bằng 12 trừ đi 0,46. Thực hiện phép trừ thì được kết quả là 11,54 cm. Cũng tương tự như vậy chúng ta tính chiều rộng khoảng 7 trừ đi x thì nó xấp xỉ bằng 7 trừ đi 0,46. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 6,54 cm. Cái độ dày của cái thanh sô-cô-la nó không đổi, vẫn là 3 cm. Vậy đề bài hỏi chúng ta là hỏi kích thước của thanh sô-cô-la mới là bao nhiêu? Thì chúng ta trả lời là kích thước của thanh sô-cô-la mới là chiều dài khoảng 11,54 cm, chiều rộng khoảng 6,54 cm và độ dày vẫn không đổi là 3 cm. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.